Kính chào quý vị và các bạn. Hiện tại Coleman đang có mặt tại trong cái khuôn viên, cái sân rất là rộng của Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk, và đây là nhà văn hóa lao động tỉnh Đắk Lắk, số 34 đường Nguyễn Chí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Kính thưa quý vị và các bạn, bây giờ là 6 giờ kém 15 phút và như quý vị và các bạn cũng thấy đó, giống như trời thương mình hôm nay không khí rất là mát mẻ, rất dễ chịu, không quá lạnh, không quá nhiều gió như những ngày trước đó. Và đây có phía sau đó quý vị và các bạn có thể nhìn thấy là quý một cái dàn ghế, 300 ghế đang chờ đợi 300 khán giả. Sân khấu khá là hoành tráng nhưng mà cũng rất là ấm cúng thưa quý vị và các bạn. Chỉ còn ít phút nữa thôi thì chúng ta sẽ đến với chương trình show diễn cuộc đời tập thứ 4 cùng với nhân vật chính, đó là thầy Nguyễn Trường. Rồi các bộ phận chúng ta cũng thấy rồi để mà cùng đây là các anh em ở bộ phận kỹ thuật đó. Rồi đây là Nga Sờ Chua, đây là một gương mặt quen thuộc rồi quý vị các bạn. Nga Sờ Chua giờ vừa thấy máy tới là làm việc chăm chỉ chứ bình thường giờ cũng không có phải vậy đâu. Rồi đây là tổng đạo diễn Quyền Trang, Bách Phát Ma Nữ. Lạnh hả? Đâu, lạnh gì? Hôm nay là nhà đâu có lạnh đâu, hôm nay mát mát thôi hả? Đó, đây là bạn Huy âm, Huy lo phần audio. Đây là bạn Sang, giám đốc hình ảnh. Dữ luôn, lên dữ luôn. Dữ luôn. Rồi đây bạn Cao là lo toàn bộ phần ánh sáng. Đó, bạn Đạt cũng lo phần âm thanh. Đó, cái xe của mình nó đội ekip mình nó nhẹ nhàng vậy thôi đó. Dạ. Đây là nhân vật chính của ngày hôm nay, thầy Trường, thầy Nguyễn Trường đây mà thầy lên cái bộ đồ nhìn hơi formal chút xíu, nhưng mà tại vì hôm nay là biểu diễn cho nên là quý vị bạn thông cảm. Còn mình thì sáng mình đi lang thang vô trong cái ED Shop, và vô buôn làng, vô trong buôn cái mình ghé ED Shop mình kiếm được cái áo này đã quá, ấm. Cái quan trọng nhất là nó không chỉ đẹp mà nó còn ấm nữa. Mà khí hậu mùa này là đẹp nhất Đắk Lắk đấy. Mùa này không mưa không gió, cây cối xanh. Thật ra thì với các bạn trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Sài Gòn lên thì lạnh các bạn đấy lạnh. Nhưng mà với bà con ở tại địa phương thì thực sự là với bà con ở địa phương thì cái thời tiết này là hơi bị lý tưởng á, mát mẻ. Dạ, bình thường mát mẻ dễ chịu. Dạ thầy có muốn nói vài câu với khán giả không thầy? Trời đẹp, không có tí. Hôm nay thời tiết rất là thuận lợi cho cái show diễn, thì các bạn ở quanh Buôn Ma Thuột đây phải nhanh chóng đến vì show diễn nó chỉ sản xuất một lần. Một đời một lần. Do bửu điện Coleman chỉ đạo sản xuất đấy, đúng chỉ đạo. Dạ. Mấy hôm nay mình là livestream lên thì thấy quý khán giả cũng nói trời, cái chương trình này chắc là hứa hẹn là rất là đặc sắc đây. Và chắc chắn là như vậy. Thật sự quý vị và các bạn là các tiết mục hiện tại mình chưa thể tiết lộ được. Hôm nay có khoảng 10 mấy tiết mục và hy vọng rằng là một cái đêm hôm nay thật là một đêm rất là ấm cúng. Trong đó có một tiết mục rất đặc biệt của những người mà chưa bao giờ biết nhạc cụ tre là gì và chưa bao giờ chơi nhạc cụ tre là gì. Hôm nay sẽ có một cái màn giao lưu hoạt đồng tấu ngẫu hứng dưới sự hướng dẫn của thầy Trường và thầy Đức là em ruột của thầy Trường ngày hôm nay. Ai có cái ý tưởng ra cái lời của tre? Dạ. Ý tưởng nó chương trình hôm nay chủ đề là lời của tre. Dạ, anh hỏi câu rất hay. Bên Hội Văn học Nghệ thuật. Dạ. Đại diện cho Hội Văn học Nghệ thuật. Ồ, dạ, hôm nay mình đây là các anh đứng kế thầy là Dương là bạn đồng diện là học sinh của trường. Anh Dương là tối nay cũng cùng diễn luôn. Dạ. Song tấu violon là Dương đấy. Dạ. Violon thiệt còn violon tre. Violon tre. Cái này học violon mà. Dạ. Trời, hôm nay trời đẹp quá.
Rồi chút xíu nữa thì Colorman xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đi thăm hậu trường của chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Và cũng xin thưa với quý khán giả là đây là phần hậu trường thôi. Còn cái phần chính thức, tập chính thức đầy đủ tất cả chi tiết từ đầu tới cuối sẽ được phát sóng trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh HTV7 vào tối thứ Sáu hàng tuần 20 giờ 25 phút tối thứ Sáu, thưa quý vị và các bạn. Dạ, và kính thưa quý vị các bạn, chắc có lẽ đây là một cái sân khấu mà mình cũng hiếm thấy trong các cái chương trình trình diễn, đúng không quý vị các bạn? Tất cả mọi thứ là đều là tre hết, và có những cái vật dụng mà mình những cái nhạc cụ mà mình nghĩ nó rất là, đây là một số cái, đây là các cái dàn ống tre này, đó, cái nhạc cụ bằng tre đó, âm thanh của tre đó, quý vị và các bạn, chúng ta thừa những người mà yêu tre thì sẽ rất là nhìn cái cảnh này sẽ rất thích và rất là thích những nhạc cụ này. Nhưng mà chưa đâu, cái âm thanh phát ra từ tre nó còn độc đáo nữa, xin được giữ lại để trong chút xíu nữa quý vị và các bạn sẽ được xem trong chương trình nhé. Còn đây là chắc chắn là quý vị và các bạn sẽ thắc mắc nó là cái gì, đúng không? Đây là cái mỏ bò. Đó, mỏ trâu, mỏ bò, giống như mình đem nguyên một cái cánh đồng lên luôn để quý vị và bạn thấy vui không? Rồi cũng có guitar ha, có luôn cái dàn. Còn đây là một cái dàn nhạc cụ cũng rất là lạ rồi. Đó. Tất cả là tre hết. Chung rồi lạc giọng á. Sáng chụp hình cho em đi. Còn chụp quay hoài, chụp đi. Chụp rồi hả? Nhưng mà dàn nhạc bất đắc dĩ này là có biểu diễn nha bà con. Dạ, thưa quý vị các bạn, bây giờ còn 1 tiếng đồng hồ nữa chương trình mới bắt đầu, nhưng mà mình có xin đi một vòng để cho quý bà con cô bác thấy cái Ủa dựng cái gì vậy? Dạ standy ạ. Bay chắc luôn chứ không nổi đâu. Dạ có cái chân đặt luôn. Chèn cái đá luôn. Rồi cục đá cũng ngoài đó em. Anh chị, dạ. Cảm ơn các anh nữa cho Chị Lê Thanh Mai hả? Dạ. Lê Thanh Mai. Dạ. Đây là chủ tịch Hội Văn học nghệ thuật. Dạ. Làm mà tấm. Dạ rất hân. Dạ. Rồi chụp một tấm. Dạ, làm tấm, dạ rồi, trong tấm. Ok. Rồi, mọi người ơi, một phát nhé. anh Trường giới thiệu lại tên anh để nói nhanh. Đây là anh Colorman. Anh Colorman. Dạ, mình tên là Điền, tên Điền. Anh là Bửu Dạ, Điền. tên Bửu Điền. Dạ. Tí nữa anh sẽ song tấu violon à? Không. Dạ không. Anh chủ gì đấy. Anh dẫn chương trình thôi, anh dẫn chương trình thôi. Em thấy cái trong cái banner. Anh là giám đốc thuộc cái công ty truyền thông giải trí. Dạ. Dạ. Hay quá. Hy vọng là sau cái cuộc ngày hôm nay á, anh còn cho lên đây còn nhiều lần nữa. Dạ, chắc chắn. Nhiều chương trình phối hợp với hội của chúng em ấy. Dạ rồi, chắc chắn nha. Bên Hội Văn học nghệ thuật cũng phong phú lắm. Dạ. Bên em cũng có nhiều cái chương trình với anh em không chỉ chuyên tre còn nhiều nữa. Dạ. Ồ, vậy thì hay quá. Dạ, hay quá. Quay trở về đây bọn em còn đây mới là một hội viên thôi, còn dạ, bọn em còn có rất là nhiều. Hay quá. Dạ. Tức là tụi em cũng có rất là mong muốn được mở rộng cửa và mời các anh đến đây. Dạ. Tại đến đây phim ảnh, mỹ thuật, âm nhạc, sân khấu.
Hôm nay nhiều cái hay quá mà mình chưa có làm được nhiều á. Dạ. Tôi hy vọng là được đón mọi người. Dạ thôi mở màn là với thầy Trường đó. Dạ. Thầy Trường sẽ mở đường cho các chương trình kế tiếp. Dạ. Còn nhẹ vía. Dạ không, chắc chắn có chia sẻ là Facebook để mời mọi người, thay anh Cường mời mọi người đến đi. Dạ. Tối nay là chắc cũng phải khoảng ít nhất là cũng phải 5-7 ngàn khán giả xem trực tiếp á. Dạ đông lắm. Ở trong nước và ngoài nước họ xem nhiều lắm. Dạ. Hy vọng là đây là một cái cuộc phát pháo hoành tráng của Tây Nguyên, đúng không? Quý vị các bạn thân mến, thì có lẽ cũng đã quá giờ rồi. Bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn chuẩn bị giúp ta chương trình được phép bắt đầu. Dạ, quà của em tặng thầy. Xếp đầu đó. Dạ, đây là một cái loa của Harman Kardon vậy. Dạ, cũng gọn nhẹ thôi để thầy nghe nhạc, để thầy luyện thêm. Dạ. Lên đỡ cho thầy xem. Alo. Cùng nhân tiện đây, tôi có một cái món quà của gia đình chúng tôi, một cái gùi, và trong đây có Coleman cầm này, và 2 trái bầu. năm trước thêm năm mới tặng gia đình Coleman 2 trái bầu và một cái gùi, mà cái bầu đây là lắc ra được nhé. Ủa, 2 trái bầu, cái này bầu thật luôn hả thầy? Dạ, thật ra là thầy Trường cũng có ý đó, gửi tặng cho, hôm nay là có bà xã Coleman ngồi dưới nữa, cho nên là gửi tặng trái bầu, là cũng gửi gắm nhiều thứ trong. Dạ, cái bầu này còn cuốn luôn nha quý vị khán giả. Dạ. Ủa, trái bầu này là bầu thật mà thầy tìm ở đâu vậy thầy? Dạ. Nương rẫy của đồng bào. Ồ dạ. Dạ, rất là quý, cảm ơn thầy. Thầy rất là chu đáo luôn. Mình cũng không nghĩ là thầy có chuẩn bị sẵn một cái gùi rất là dễ thương. Vẫn giữ 2 cái bông. Vẫn giữ 2 cái bông. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, khi bắt đầu lên ý tưởng cho cái show diễn cuộc đời với thầy Nguyễn Trường tại Đắk Lắk này thì Coleman nghĩ ngay đến là phải tìm một cái giọng ca của núi rừng Tây Nguyên, của xứ sở Đại Ngàn mình để kết hợp với thầy. Và chắc nếu mà quý vị các bạn nào đã có cái tình cảm đặc biệt với chương trình Hát Mãi Ước Mơ thì mình tin chắc rằng là quý vị các bạn sẽ nhớ đến một cái giọng ca của một chàng trai rất là nội lực. Coleman ngày hôm nay xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn, đó là bạn Điểu Náp,
Và ngày hôm nay thì Điệu Náp cũng sẽ xuất hiện trong chương trình Show Diễn Cuộc Đời để cùng hòa ca hòa tấu với thầy Nguyễn Trường ca khúc Đôi Chân Trần và sáng tác của nhạc sĩ Yvonne Son. Xin mời rất nhiều. Xin được cảm ơn bạn Điệu Náp và bạn Vani đã đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay. Xin được gửi cho hai bạn những cái bó quà tươi thắm chương trình. Cảm ơn chú Colomen rất là nhiều. Cảm ơn Vani nha. Nghe Vani rồi, cảm ơn Điệu Náp. Chắc có lẽ là cũng lâu lắm rồi mới gặp lại Điệu Náp, thì không biết là lúc này Điệu Náp sinh hoạt ở đâu. Điệu Náp có thể chia sẻ một xíu cho quý vị khán giả được không ạ? Dạ, xin gửi đến khán giả một lời chào và một lời chúc sức khỏe. Chúc quý khán giả năm mới an khang thịnh vượng và phát đạt ạ. Hiện tại Điệu Náp đang công tác tại đoàn ca múa tỉnh Đắk Lắk 02 Nguyễn Hữu Thọ. Điệu Náp cảm thấy chương trình Show Diễn Cuộc Đời như thế nào? Thật sự mà nói cảm ơn chú Colomen với lại thầy Trường gọi Điệu Náp với lại Ivani lên đây được hát hai ca khúc, một chương trình rất là ý nghĩa của thầy. Đây là một ca khúc show diễn cuộc đời, có lẽ là cả cuộc đời ai cũng muốn có một show diễn như thế này. Em cũng rất là mong là nếu sau này mà được một cái của em thì cũng rất là mừng. Điệu Náp trước đây có biết thầy Nguyễn Trường trước đây không, hay là hôm nay là lần đầu tiên được hội ngộ với thầy? Dạ thưa anh Colomen, là hồi xưa là em học ở trường cao đẳng văn hóa nghệ thuật. Hồi đó thầy là trưởng phòng đào tạo. Dạ. Em biết thầy cách đây cũng tầm gần 10 năm rồi. Dạ. Em có học thầy không? Dạ, hồi xưa thì thầy là phòng đào tạo, em không có học thầy nhưng em biết thầy, tại vì cứ mỗi lần đến nộp hồ sơ là phải ra phòng đào tạo nộp. Thầy Trường nói là hay bị hăm dọa. Dạ, kính thưa quý vị các bạn, xin được gửi lời cảm ơn bạn Điệu Náp với Vani một lần nữa nha. Cảm ơn bạn và hy vọng rằng sẽ có dịp mình được làm một chương trình với bạn Điệu Náp không? Cảm ơn anh. Rồi các em có nhớ Huế không ạ? Vâng, cực kỳ nhớ, nhất là sau cái đợt bão lụt. Thấy Colomen ra và trong này rất là trong lòng sao xuyến. Thầy có nhớ ai ngoài đó không? Đặc biệt ai ngoài Huế không ạ? Dạ hôm nay hình như không có cô ở đây nên thầy cứ chia sẻ. Đối với Huế thì tôi nhớ tất cả, từ những con người, từ cây cỏ, đường phố, và gần như là đi sâu vào trong máu thì mình. Và khi nhận ở đây làm quê hương thứ hai thì cũng là cái nơi mà sẽ là gắn bó với tôi đến cuối cuộc đời. Dạ, thế thầy ở Huế thì thầy ở đâu ạ? Tôi ở trong thành nội Huế ạ. Thầy ở trong thành nội Huế. Ở ngoài đấy bây giờ còn người thân, người nhà gì ở thầy ở trong thành nội Huế không? Ngoài đó nó còn cái tư đương ở đó, tư đương của dòng họ nó còn nguyên vẹn ở đó. Thật sự thì có thể ở dưới xa thì quý khán giả sẽ không thấy đâu, nhưng mà khi mình nhắc tới Huế thì mình thấy là thầy Trường cái khóe mắt nó hơi long lanh một chút xíu hơi ướt. Lúc đầu thì trong cái chương trình thì ban tổ chức với lại ban biên tập cũng như là giám đốc âm nhạc của mình thì cũng không có tính tới tiết mục này, nhưng mà thật sự mà nói thì chính Colomen là người đề xuất cái tiết mục này, và mình quyết liệt luôn là phải có một cái giọng ca Huế. Bởi vì mình thì cũng có một cái chút xíu, cũng dây mơ rẽ má với Huế chút xíu, để mình hiểu là cái tâm tình của người Huế nó như thế nào. Và chắc chắn là trong đêm hôm nay cũng sẽ có một cái giọng ca rất là ngọt ngào mang âm hưởng của Huế. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe ca sĩ Minh Huế với ca khúc Mưa Trên Phố Huế, sáng tác của Minh Kỳ, qua phần trình diễn của thầy Nguyễn Trường violoncello, guitar Nguyễn Đức. Đây, ca sĩ Minh Huế.
Dạ, đã báo không quý vị các bạn. Dạ, thì đây là cái tù và bằng tre đây ạ. Dạ. Dạ, đây là cái tù và do thầy trường làm ra, đây từ bằng tre. Còn ở bên dưới này là đây là cái sừng bò tót này ạ. Dạ, bà con muốn mình biểu diễn thử không ạ? Kính thưa quý vị các bạn, bây giờ thì để thay đổi không khí một chút xíu thì chúng ta sẽ đến với một cái tiết mục mà rất là ngẫu hứng thôi. Quý vị các bạn chắc là ở đây thì chắc quý vị các bạn chưa giao lưu với thầy Nguyễn Trường thì chưa biết. Mình đã có một dịp đến với thầy thì hôm đó thì cái đây cũng 2 hôm thôi thì tới nói chuyện với thầy thì thầy mới đem một số nhạc cụ ra. Thầy nói ai mà muốn học chơi nhạc cụ tre dễ lắm, 5 phút là thầy dạy là được ngay. Và các thành viên trong gia đình của mình, trong đó là mấy anh em hay đồng hành với mình, có anh Sơn, rồi có bà xã mình, rồi có cô Mẫn Thanh, rồi có một vài các bạn thư ký rồi của mình thì mới vào, và thầy chỉ đúng là trong vòng 5 phút là tất cả chúng tôi đều có thể làm một cái dàn hòa tấu được. Và hôm nay thì cũng xin được phép mời các cái thành viên của một vài thành viên của gia đình của Colorman mà cùng với một vài khán giả bên dưới, chúng ta cứ thử lên đây để trải nghiệm. Chúng ta có thể chơi được nhạc cụ tre chỉ trong vòng 5 phút. Dạ. Rồi mời ở dưới các bạn giúp giùm anh đi bạn. Bước lên đi chút xíu nè, bước lên đi. Dạ. Dạ, anh hướng dẫn đi em, anh hướng dẫn đi. Rồi, anh hướng dẫn cho mọi người nhé là dạ. Dứt này. Bát đều. Lắc đều. Quá chuẩn. Rồi. Rồi. Lắc. Em lắc lên. Đấy, lắc. Dạ, quý vị bạn cho tràng pháo tay. Rồi, chuẩn bị súng nhé. Bắt đầu. Con thấy như thế nào cái violon tre với lại cái nhạc cụ violon original thì nó như thế nào? Dạ thì đây cũng là chương trình đưa con tới, thì tại vì con có biết được là trên thế giới có một cây violon trong suốt, là nó trong suốt luôn, đó là cây violon duy nhất trên thế giới. Thì dạ đúng rồi, trong suốt làm từ thủy tinh đó thầy. Thì đây cũng là chương trình cho con biết được là tại Việt Nam mình cũng có một nhạc cụ duy nhất trên thế giới, đó là violon được làm từ tre của thầy Trường. Và qua chương trình con cũng cảm ơn rất nhiều, vì nhờ chương trình thì những cái nhạc cụ dân tộc này mới có thể đến gần với khán giả nhiều hơn và có nhiều người biết hơn. Và nhất là con, một người cũng
đam mê ca hát, nhưng mà đây cũng là lần đầu tiên con được tiếp xúc với những cái nhạc cụ này thì con cảm thấy rất là vinh hạnh và cảm ơn chương trình rất nhiều về đã mời con đến đây ạ. Cảm ơn Bảnh Nhi. Kính thưa quý vị khán giả, thì chúng ta sẽ còn một tiết mục nữa để khép lại chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Và bây giờ thì chắc là Coleman sẽ được phép công bố những mạnh thường quân đã đóng góp cho chương trình từ xa. Xin được gửi lời cảm ơn đến ông bà Trương Cơ, Nguyễn Thị Năm đã đóng góp cho chương trình 5 triệu, anh Khương Dừa 5 triệu, cô Diệu Mỹ và chú Thiên Vân 3 triệu, chú BH 5 triệu, chú Richardson Vũ 2 triệu, anh Tùng Nguyễn 1 triệu 236 ngàn, một mạnh thường quân giấu tên 2 triệu, mạnh thường quân giấu tên 1 triệu 104 ngàn 702 đồng, anh Tống Bá Thông 500 ngàn, Bột House làm đẹp từ thiên nhiên 500 ngàn, anh Minh Lê 3 triệu, một fan hâm mộ quận 7 và quận 12 300 ngàn. Tổng số tiền đóng góp cho chương trình Show diễn cuộc đời anh Nguyễn Trường từ xa nha, chứ chưa phải tại đây, là 31 triệu 640 ngàn 702 đồng. Xin được cảm ơn các mạnh thường quân luôn luôn đồng hành với Show diễn cuộc đời nói riêng cùng các cái chương trình của Coleman nói chung. Xin gửi lời tri ân tất cả quý khán giả. Và bây giờ thì có lẽ cũng xin được tạm khép lại cái livestream trên hai kênh YouTube và Facebook của Coleman tại đây, và chương trình sẽ được tiếp tục đến với quý vị các bạn qua một cái tiết mục kết thúc để khép lại chương trình ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị và các bạn, để khép lại đêm nhạc lời của Trang ngày hôm nay thì xin kính mời quý khán giả cùng lắng nghe một bài hát mùa xuân nữa mang tên Giai điệu mùa xuân, với phần kết hợp giữa thầy Nguyễn Trường, bạn Bảnh Nhi, bạn Long Nón Lá, bạn Miss Bay và nhóm 1999X. Và trước khi chúng ta đến với cái tiết mục cuối cùng thì chắc có lẽ là cũng xin một chút cảm xúc của thầy Nguyễn Trường trong cái chương trình ngày hôm nay, trong cái thời tiết mà nó hơi se lạnh và tất cả quý khán giả vẫn còn ngồi lại đây rất là đông. Mình nghĩ chắc bên dưới cũng khoảng hơn 150 khán giả vẫn còn ngồi lại bên dưới. Thì thầy Trường có muốn chia sẻ gì trong cái chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay không ạ? Thì cũng như ngay từ giây phút đầu, cái cảm xúc càng lúc càng được dâng trào lên, thì được các thân hữu, các bạn bè, các thầy cô, các em học sinh vẫn ngồi cho đến cuối chương trình, đó là cái niềm hạnh phúc mà của chương trình mang lại. Cảm ơn. Dạ, và bây giờ thì mời các bạn trở lại sân khấu ha, các bạn Bảnh Nhi, Long Nón Lá và nhóm 1999X. Kính thưa quý vị khán giả, tiết mục Giai điệu mùa xuân vừa rồi chúng ta khép lại chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Thay mặt ban tổ chức, thay mặt ekip sản xuất Show diễn cuộc đời và thay mặt thầy tặng cái đó, đây người tặng mà. Coleman xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả dành nhau tặng chứ, từ tặng. Trong một cái đêm mà nó sương giá như thế này tại Buôn Mê Thuột, Đắk Lắk, một ngày đến cuối cùng. Xin chúc cho quý khán giả làm gì? Xem chương trình qua màn ảnh nhỏ, chúng ta chuẩn bị bước vào những ngày đầu năm mới để năm mới thật sự vui tươi, hạnh phúc, dồi dào sức khỏe và tràn đầy năng lượng. Xin cảm ơn quý vị khán giả một lần nữa. Chương trình Show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của hai nhà hàng Coleman Fashion và Coleman Football. Chương trình Show diễn cuộc đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Tư hàng tuần. Mời quý vị và các bạn đón theo dõi. Xin chào tạm biệt.